Cây đồ bầy khỉ tan, Kim Ngọc đã chết, thù mới hận cũ cũng đến lúc phải thanh toán. Trạng vạng hôm đó, Vãn Nguyệt Lâu có khách không mời mà đến, Tương công tử tuyên bố tối nay muốn làm khách ở Quốc Sắc Tiên Hương. Nhìn ly rượu trong tay, Tương Trạch Vũ vô cùng cảnh giác, nàng ôn nhu như thế là muốn chuốc say hắn, hay là trong rượu có độc. Giang Tiểu Lâu hào phóng uống cạn ly rượu, đôi mắt đen láy nhìn hắn, tuyệt đẹp mà lạnh lùng. Hắn từng nghĩ tới mọi cách nhục nhã tra tấn nàng, nhưng từ khoảnh khắc nhìn thấy dung nhan tuyệt thế, lửa giận trong lòng đột nhiên biến mất, bao nhiêu thù hận đều quét sạch, không nhớ một chút gì. Đáy lòng hắn không ngừng gào thét, hôm nay mỹ nhân này chính là của hắn. Mấy ly rượu vào bụng, thân thể Tương Trạch Vũ dần dần nóng lên, vừa muốn nhào tới ôm lấy nàng, mỹ nhân lại ôn nhu cười khẽ. Ngươi phải nhớ thật kỹ thời khắc này, đây sẽ là hồi ức ngươi mãi mãi không thể nào quên. Thân thể Tương Trạch Vũ mềm nhũn, hắn hoảng sợ trợn mắt lên, ngã nhào xuống đất hôn mê bất tỉnh. Khi tỉnh lại tứ chi đã bị trói, miệng nhét đầy khăn bông, đáng sợ hơn chính là mỹ nhân kia lại đang cười híp mắt nhìn hắn. Hắn vô cùng tức giận, ánh mắt mang theo uy hiếp. Thật ra, ta vẫn luôn chờ ngươi đến tìm ta, không ngờ ngươi lại nộp mạng nhanh như vậy. Đôi mắt Giang Tiểu Lâu dịu dàng như nước. Trong lòng hắn nhất thời nảy lên, rốt cuộc nữ nhân này muốn làm cái gì? Nàng giương tay mạnh mẽ quất cho hắn một roi, vừa đau đớn lại có chút ngứa ngáy khó chịu. Trên roi có rắc thêm bột phấn thiên hà, sau khi tiếp xúc với da dĩ nhiên sẽ rất thoải mái. Tương Trạch Vũ giận tím mặt, hai mắt mở to, hận không thể một ngụm nuốt lấy nàng. Đừng nhìn ta như vậy, ta rất nhát gan, tay ta mà run thì cái mạng của ngươi sẽ rất khó giữ. Một roi lại tiếp một roi, trong đau rát còn có cảm giác ngứa ngáy, khiến hắn hận không thể lột lớp da trên người mình. Nàng liệt kê từng tội trạng của hắn, một câu ứng với một roi. Giang Tiểu Lâu suy nghĩ một chút, tựa hồ không nhớ ra được tội nghiệt nào nữa, tay lại vứt xuống một roi, lực roi này còn mạnh hơn cả trước. Tương Trạch Vũ đáy lòng gào thét, không nhớ ra cũng muốn đánh. Giang Tiểu Lâu nắm chặt roi dài, ánh mắt vô tội nhìn hắn. Vừa nãy đếm đến đâu rồi, ta cũng không nhớ nữa. À, thứ nhất, đánh ngươi bị sắc dục mê muội đầu óc. Nàng lại vô sỉ đếm lại từ đầu. Tương Trạch Vũ sắc mặt càng ngày càng dữ tợn, lần đầu tiên biết đến mùi vị sống không bằng chết. Tư thái đánh người của Giang Tiểu Lâu rất tao nhã, nhưng vết roi trên người hắn lại không chút lưu tình. Hắn bị đánh đến thoi thóp, da thịt chóc ra, có chỗ còn lộ cả xương trắng. Hắn đang đánh cược, cược đối phương không dám lấy mạng hắn, chờ hắn thoát ra ngoài sẽ có ngàn vạn cách báo thù rửa hận. Giang Tiểu Lâu lạnh nhạt nhìn hắn, hình như ngươi vẫn không phục đúng không? Đương nhiên không phục, cả đời này hắn chưa từng chịu nhục nhã như vậy. Chẳng qua ta chỉ đánh ngươi mấy cái, ngươi đã căm hận ta như vậy, vậy lúc ngươi nhục nhã ta thì sao? Ngươi biết đau, ta không biết đau sao? Ngươi là người, ta không phải sao? Ngươi có thể tùy ý chà đạp lên tôn nghiêm của người khác, sao ta lại không thể đạp ngươi ở dưới chân? Ta chỉ đang báo đáp ân đức của ngươi thôi mà. Tương Trạch Vũ trợn to hai mắt. Nàng nhẹ giọng thở dài. Công tử đoán không sai, ta sẽ không giết ngươi, ta muốn ngươi sống không bằng chết. Hắn cảm thấy ngay cả xương cốt cũng bắt đầu run rẩy. Đời này của ngươi, ăn hiếp trà đạp bao nhiêu thiếu nữ vô tội, ta cũng không nhớ nổi. Không có 100 cũng phải đến 50, quả thật là một con số khổng lồ. Vậy thì đã sao? Những nữ nhân kia xuất thân đê tiện, hắn vẫn ung dung tự đắc. Giang Tiểu Lâu gật gù, ta rất hiểu ý của ngươi. Các nàng có xuất thân hèn mọn, cho nên chỉ có thể để mặc cho ngươi trà đạp. Nàng chậm rãi nâng cằm hắn lên. Tương công tử, xuất thân thì không thể lựa chọn, ngươi không có quyền trà đạp lên cuộc sống của người khác. Ta muốn tặng ngươi một phần lễ vật để ngươi mãi mãi nhớ về ta. Tương Trạch Vũ hoảng sợ trợn to hai mắt, nhìn nàng ung dung xé quần áo dính ra thịt trên người hắn. Đau đớn tột độ khiến hắn sợ hãi ngất lịm đi. Chờ đến khi hắn tỉnh lại, nửa thân trên đã trần trụi. Nàng nghiêm túc vẽ một cái gì đó trước ngực hắn. Bức họa này rất xứng với ngươi nhất định sẽ thích nó. Hắn vùng vẫy muốn thoát ra, nhưng toàn thân lại mềm nhũn. Không nên uổng phí khí lực, rượu và thức ăn không có độc, độc ở trên ngón tay của ta. Tương Trạch Vũ hận đến phát điên, sắc mặt càng thêm dữ tợn. Giang Tiểu Lâu khẽ mỉm cười, lấy ra một cái châm bạc như đang thêu hoa. Từng châm hạ xuống, đau đớn thấm sâu vào xương tủy. Tương Trạch Vũ đổ mồ hôi ròng ròng, đau đến ngất đi, rồi lại vì đau mà tỉnh lại, hận không thể cắn lưỡi mà chết. Cuối cùng cũng biết mùi vị đau khổ là gì, những phẫn nộ khuất nhục ban đầu đều quên hết, chỉ còn lại ý niệm báo thù. 1 canh giờ qua đi, ngay cả ý định báo thù hắn cũng đã quên mất, chỉ hận tại sao mình vẫn còn sống, tại sao lại chọc vào nữ nhân điên cuồng này. Cuối cùng nàng cũng ngừng châm, cẩn thận tỉ mỉ một lúc mới hài lòng gật gù.
Người phải cảm tạ ta trời sinh thông minh, chỉ nhìn một chút đã học được. À, ta quên mất chuyện khử trùng, thật xin lỗi, người cũng sẽ không để ý đúng không? Nàng tiện tay ném bỏ châm và thuốc màu, một đao cắt đứt dây thừng trên cổ hắn. Trên ngực hắn là một con rùa đen đang dương nanh múa vuốt cười với hắn. Tiện nhân này lại dám vẽ con rùa đen trước ngực hắn. Nàng dùng lưỡi dao sắc bén kề lên cổ hắn. Tương công tử, nhớ cho kỹ, lần sau đừng tùy tiện đắc tội nữ nhân. Sắc trời đã mờ sáng, Giang Tiểu Lâu ngồi trước gương đồng, tỉ mỉ thay một bộ hồng y rực rỡ. Nàng mang lên mình rất nhiều trang sức lấp lánh, đẹp không sao tả xiết. Nhìn người đang hôn mê, nàng lộ ra ý cười thâm thúy. Tương Trịch Vũ tỉnh lại, phát hiện dây thừng trên người mình đã được nới lỏng. Hắn vội vàng bò dậy, nhìn thấy sợi dây thừng dài cột lơ lửng sau song cửa, làn váy đỏ thắm nhẹ nhàng phất qua. Hắn nhào tới bên cửa sổ la lớn, bắt lấy à, mau bắt lấy à. Tương Trạch Vũ mang theo lửa giận ngút trời, cùng thị vệ săn đón Đào Yêu. Khi nhìn thấy đống cửa chất cao như núi trong sân viện, hắn bất chấp tất cả, đoạt lấy mồi lửa, phóng hỏa quốc sắc thiên hương. Lửa lớn ngùn ngụt bốc cháy, tất cả đều hoang mang rối loạn, trơ mắt nhìn quốc sắc thiên hương chìm trong ánh lửa. Sắc trời lúc này đã sáng hẳn, quốc sắc thiên hương lại ở con phố Sương Môn phồn hoa huyên náo. Tương Trạch Vũ dẫn theo người liều mạng truy đuổi về hướng đông, không biết đã làm đổ bao nhiêu sạp hàng của bá tánh, đụng vào bao nhiêu người đi đường vô tội. Trước mắt là con sông Hộ Thành, Giang Tiểu Lâu dừng lại trên chiếc cầu cao cao. Tương Trạch Vũ đứng dưới chân cầu cười gằn, lần này ngươi chạy đâu cho thoát, tiểu tiện nhân, dám đem ta ra làm trò cười. Khắp nơi đều là dân chúng đến xem náo nhiệt, mọi người hiếu kỳ nhìn nữ tử áo đỏ xinh đẹp vô cùng. Dưới chân cầu là một tên công tử nhà giàu, dẫn theo 10 tên hộ vệ hung hăng càn quấy. Giang Tiểu Lâu cả người ngồi vắt vẻo trên thành cầu, từ trên cao nhìn xuống Tương Trạch Vũ. Tương Trạch Vũ giận dữ hét lên, ngươi cho rằng tự tử thì ta sẽ tha cho ngươi. Đừng hòng, hôm nay ta nhất định sẽ bắt ngươi về, còn không xông lên. Dân chúng đến xem náo nhiệt càng lúc càng đông, hộ vệ không có cách nào tiếp cận Giang Tiểu Lâu. Nàng vẫn ung dung ngồi đó. Tương công tử, Đào Yêu là người của quốc sắc thiên hương, cho dù lấy nước sông Hộ Thành để rửa, cũng không tẩy bỏ được thân phận thấp hèn. Cho dù là như vậy, Đào Yêu cũng biết giữ mình trong sạch, gần bùn mà không hôi tanh. Không phải bất kỳ ai cũng có thể dễ dàng trà đạp. Còn ngươi, sinh ra trong phú quý, hành sự lại ngang tàng, bắt nạt nam nhân, cường bạo nữ nhân, không chuyện ác nào không làm. Chẳng qua chỉ vì Đào Yêu không chịu trao thân cho ngươi, ngươi đã đánh đập hành hạ, tìm mọi cách nhục nhã, còn phóng hỏa cả quốc sắc thiên hương. Tương Trạch Vũ, thế gian này tại sao lại có loại người đại gian đại ác như ngươi? Không chỉ mọi người, ngay cả Tương Trạch Vũ cũng sừng sốt. Đánh đập hành hạ, tìm mọi cách nhục nhã. Tiện nhân này, nói năng bậy bạ lung tung, các ngươi điếc sao, còn không mau bắt lại cho ta. Hộ vệ liều mạng chen vào, đoàn người càng trở nên hỗn loạn, rất nhanh liền tách bọn họ ra xa. Giang Tiểu Lâu đứng ở đầu cầu, âm thanh quyết tuyệt. Tương Trạch Vũ, ngươi ỷ vào xuất thân quyền quý mà hoành hành khắp nơi, không biết đã dẫm đạp bao nhiêu bá tánh vô tội, còn xông vào Phật môn thanh tịnh, đả thương người xuất gia. Không biết bao nhiêu người vô tội bị ngươi hại chết, bao nhiêu nữ tử đã bị ngươi nhúng chàm. Chỉ tiếc trời cao không có mắt, vương pháp bất công, để người như ngươi nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Hôm nay ở trước mặt mọi người, ta cho ngươi biết, sống làm anh kiệt, chết làm quỳ hùng. Đào Yêu thân là nữ tử Thanh Lâu, nhưng cho dù ta muốn trao thân, cũng phải chọn một đại trượng phu đỉnh thiên lập địa, chắc chắn không chọn một tiểu nhân như ngươi, miễn cho ô uế chính mình. Nếu ngươi đã bức bách ta như vậy, ta thà chết cũng không chịu khom lưng cúi đầu. Nàng đứng ở trên cao, hồng y chói lóa, vẻ mặt lạnh lùng, lời nói lẫm liệt. Khi mọi người phát hiện có điểm chẳng lành, chưa kịp hành động, nàng đã kiên quyết gieo mình, như cánh bướm xinh đẹp ngã vào dòng sông đang chảy xiết. Đào Yêu chết như vậy khiến cho mọi người đều kinh ngạc ngẩn ngơ. Hay cho một nữ tử Thanh Lâu cương liệt, vì giữ mình trong sạch không tiếc lấy thân tẫn đạo. Dân chúng điên cuồng lao tới, hắn ép chết vị cô nương này, đừng để tên súc sinh này chạy thoát, bắt lấy hắn, đánh chết hắn, thay trời hành đạo, thay trời hành đạo. Tương Trạch Vũ vội vã lùi về phía sau, lại bị một nam tử cao lớn đẩy ngã xuống đất, trái một đấm, phải một đấm, đánh cho gần chết. Càng ngày càng có nhiều người xông tới, người một quyền ta một cước, đánh cho Tương Trạch Vũ chỉ còn thoi thóp. Hắn liều mạng xin tha, nhưng đáng tiếc kẻ thù của hắn quá nhiều, xúi giục đoàn người đang phẫn nộ. Hộ vệ liều mạng bảo vệ hắn, nhưng cũng không địch lại dân chúng lầm than. Cuối cùng cũng có người nhớ đến phải cứu người, thi nhau nhảy xuống sông tìm kiếm, hai bên bờ sông vô cùng náo nhiệt. Kinh Triệu Doãn Lương Khánh mang theo nha dịch cầm đao xông tới.
Dân chúng vội giải tán, bỏ lại Tương Trạch Vũ nằm thoi thóp dưới lòng đường. Lương Khánh muốn bắt người hành hung, nhưng ngặt một nỗi, ai cũng có phần, mỗi người một cú, đoàn người đã tan tác như chim muông, hắn khó lòng săn đón. Thấy Tương Trạch Vũ hơi thở yếu ớt, hắn vội vã truyền tin cho Tương gia. Đào Yêu không tìm thấy xác, Tương Trạch Vũ lại bị đánh đến gần chết, nằm liệt trên giường. Vốn là một vụ tranh giành tình cảm, nhưng không hiểu sao lại biến thành một cuộc bạo động của dân chúng. Thái tử phi khóc đến sưng vù hai mắt, vừa muốn tiến cung cáo trạng, lại không ngờ tấu sớ của ngự sử đã tràn ngập khắp nơi. Đáng thương cho Tương công tử, bị đánh đến tan da nát thịt, lại bị hoàng đế răn dạy. Thái tử phi hết nước cầu xin, cuối cùng cũng miễn cưỡng giữ được mạng của hắn. Nhưng cho dù là còn sống, cũng bị dọa thất hồn lạc phách, sống như con rùa rụt cổ trong tương phủ không dám ra ngoài. Tin tức nhanh chóng lan khắp toàn kinh, danh kỹ Đào Yêu đã chôn thây dưới sông Hộ Thành. Các văn nhân thở dài tiếc nuối, hay cho một tuyệt thế mỹ nhân lại bị chôn vùi trên tay một kẻ ăn chơi trác táng. Đáng tiếc, thực sự đáng tiếc. Ai cũng không thể nào ngờ tới, tất cả chỉ là kế kim thiền thoát xác của Đào Yêu. Nàng biết dân chúng vây xem có không ít người giỏi bơi lội, cho nên sau khi nhảy xuống, liền đem châu báu toàn thân ném hết. Nàng lặng lẽ trốn ở một góc, nhìn dân chúng hăng hái trục vớt số trang sức mạ vàng lấp lánh. Nàng cắn răng bơi xuôi dòng hơn 20 dặm. Tương Trạch Vũ, đa tạ ngươi phối hợp, Đào Yêu mới có thể hoàn toàn biến mất khỏi thế gian. Giàn Tiểu Lâu khẽ mỉm cười, xoay người tiến về phía nghĩa trang. Phụ thân, Tiểu Lâu tới thăm người. Phụ thân vẫn thường nói, Tiểu Lâu của chúng ta thật xinh đẹp, nhưng mà nữ tử quá đẹp cũng không phải là chuyện tốt. Con phải học thêm về đạo đối nhân xử thế, mới có thể bảo vệ tốt bản thân mình. Phải biết tu tâm dưỡng tính, trợ giúp cho toàn thiên hạ. Cho dù là nữ tử, cũng không được xem thường chính mình. Nàng vẫn luôn ghi nhớ lời phụ thân nói, dù như thế nào vẫn cố gắng sống tiếp. Phụ thân mặc dù là thương nhân, nhưng lại rất kiêu ngạo. Nếu biết nữ nhi bảo bối của mình từng lưu lạc đến Thanh Lâu, ông nhất định sẽ vô cùng bi thương. Giang Tiểu Lâu chậm rãi đứng lên, nếu không có cách nào báo thù rửa hận, nàng tuyệt đối sẽ không trở lại nữa. Ngay lúc nàng xoay người, vô số ánh đèn lóe lên. Giữa một rừng nến, nàng nhìn thấy một gương mặt nàng nhớ mãi không quên. Tiêu Quan Tuyết mỉm cười hết sức câu nhân. Quả nhiên là ngươi ở đây. Giang Tiểu Lâu nhìn hắn, trái tim như chết lặng. Thì ra bọ ngựa bắt ve, Hoàng Tước rình ở phía sau. Nhìn sự ung dung bình tĩnh của nàng, Tiêu Quan Tuyết không kìm được khen ngợi. Ta vẫn luôn theo dõi ngươi, quả nhiên là một nữ tử thông minh. Lúc còn ở hầu phủ, ngươi vẫn trăm phương ngàn kế tránh khỏi sự chú ý của ta. Chờ ngày được xuất phủ, ngươi rất giỏi nhẫn nhịn. Tiến vào quốc sắc thiên hương, ngươi cố ý phô triển tài hoa, nổi bật trước muôn tiếng nghìn hồng, ngươi rất có bản lĩnh. Giả vờ bị hủy dung, lừa dối Kim Ngọc, toan tính lòng người, ngươi rất thông minh. Kết thân với các lão, xem đó là chỗ dựa. Dù hủy dung vẫn không bị lật đổ, ngươi vô cùng gian xảo. Lợi dụng quyền hải, mượn đao giết người, khiến kẻ thù chết không nhắm mắt, ngươi rất độc ác. Vốn có thể dừng lại ở đây, nhưng ngươi lại không chịu buông tha người từng nhục nhã ngươi là Tương Trạch Vũ, có thù tất báo. Một màn trên sông Hộ Thành đó, ngươi rất to gan. Từng câu từng chữ đều làm người khác giật mình. Hắn biết tất cả, Từ Y Hầu vẫn luôn theo dõi nàng. Nàng ngước mắt lên nhìn hắn, oan uổng quá. Ta sao dám tính kế Tương công tử, sông Hộ Thành chẳng qua là hành động bất đắc dĩ. Ngươi xem ta là kẻ ngốc hay sao? Sân củi trong Vãn Nguyệt Lâu đều là ngươi đưa đến. Trong đám người vây xem, có người được ngươi mua đến để kích động. Đôi mắt của Tiêu Quan Tuyết mơ hồ mang theo hưng phấn cùng tán thưởng. Ta đâu có lý do gì làm như vậy. Giang Tiểu Lâu cười khẽ. Một ngọn lửa đốt sạch quốc sắc thiên hương, khế ước bản thân của ngươi sẽ hoàn toàn biến mất. Nơi hại ngươi lưu lạc đã vĩnh viễn không còn. Tương Trạch Vũ cả đời này đừng mong được làm quan, kiếp này sẽ bị người thỏa mạ. Ngươi cũng thông minh lắm, nếu một đao giết chết Tương Trạch Vũ, sẽ mang tội giết người. Bây giờ hai tay ngươi vô cùng sạch sẽ, nhưng trên người hắn lại hắt đầy nước bẩn. Danh kỹ Đào Yêu đã thành công rút lui, hạ màn vô cùng hoàn mỹ. Ngươi đúng là thù dai, phàm là người từng đắc tội thì ngươi đều không dễ dàng buông tha. Đâu chỉ như vậy, vì báo thù, nàng có thể sử dụng bất cứ thủ đoạn nào. Cho đến bây giờ, Lưu Diệu, Kim Ngọc, Diêu San Hô, Lý Hương Lan, tất cả đều đã chết. Ngay cả người từng nhục nhã nàng như Tương Trạch Vũ, bây giờ cũng sống không bằng chết. Một cơn hỏa hoạn hoàn toàn chứng minh được, ngay cả quốc sắc thiên hương nàng cũng không buông tha. Tâm tư tính toán thù hận, khiến người không rét mà run. Đáng tiếc, đi sai một nước, thua cả bàn cờ. Giang Tiểu Lâu thở dài. Có trách thì trách ngươi quá nặng tình, cứ bỏ đi là được, có lẽ ta cũng không tìm thấy ngươi. Đôi mắt Tiêu Quan Tuyết mang theo vẻ đắc ý.
Con đê ngàn dặm bị hủy bởi một tổ kiến, rốt cuộc nàng vẫn phải tới thăm phụ thân. Đối phương đã nắm được tử huyệt của nàng, nhưng dù quay lại lần nữa thì nàng vẫn sẽ làm như vậy. Hầu ra muốn bắt ta quy án sao? Giang Tiểu Lâu mỉm cười nhìn hắn. Quy án? Từ đầu đến cuối, hai tay nàng sạch sẽ, không dính một chút máu. Lưu Diệu chết trên tay Thái tử Phi, Lý Hương Lan chết trên tay Diêu San Hô, Kim Ngọc và Diêu San Hô lại chết trong tay Quyền Hải. Tương Trạch Vũ bị dân chúng đánh đập, mỗi một chuyện đều có liên quan tới nàng, nhưng không có chuyện nào chân chính do nàng động thủ. Dài đến nha môn, căn bản không có cách nào danh chính ngôn thuận định tội xử tử. Tiêu Quan Tuyết cong cong khóe môi. Thông minh, quả thật quá thông minh. Giang Tiểu Lâu cười mà như không cười nhìn hắn. Cái chết của đại ca là đả kích vô cùng lớn, tất cả đều do nàng sai, nếu không phải vì nàng, hắn sẽ không chết. Nỗi đau luôn khiến trái tim nàng dì máu. Đại ca đã chết, nhưng hung thủ lại vẫn đang sung sướng tiêu dao. Tử Y Hầu quá khôn khéo, đoán được suy nghĩ của nàng nên vẫn chờ ở đây, ôm cây đợi thỏ. Tiêu Quan Tuyết cảm thấy nàng khá thú vị. Ngươi không phục? Đương nhiên không phục. Ngươi bắt được ta không có nghĩa là ngươi thông minh hơn ta, càng không có nghĩa là ngươi nắm được nhược điểm của ta. Bởi vì cho dù ta biết ngươi ở đây, ta vẫn sẽ đến. Cho nên, có gì đáng để ngươi vui vẻ? Tiêu Quan Tuyết nhìn nàng đầy hứng thú. Hắn đã gặp rất nhiều nữ nhân, không có ai dám ở trước mặt hắn thể hiện sự khinh bỉ như vậy. Nữ nhân này có một loại kiêu ngạo và cao quý tận trong xương. Một nữ nhân xuất thân thương hộ lại có tính cách kiêu căng khó thuần như vậy, thật khiến người ta cảm thấy vô cùng thú vị. Trong đời hắn, lần đầu tiên nảy sinh hứng thú với một nữ nhân. Hắn muốn nhìn xem nàng có bản lĩnh báo thù đến cùng hay không. Giao nàng ta cho Kinh Triệu Doãn, cứ nói là dư nghiệt của Giang gia, hắn sẽ biết phải làm gì. Nụ cười dưới ánh trăng kinh diễm mà lạnh lùng. Ta muốn biết ngươi có thể sống mấy ngày trong ngục. Giống như mèo sau khi bắt được chuột sẽ phải đùa giỡn một phen. Hắn đưa nàng đến không phải nơi nào khác, chính là nhà ngục của Lương Khánh, người từng tự tay đánh chết đại ca. Lương Khánh là cái tên cả đời này nàng không bao giờ quên. Đường kim bệ hạ căn cơ không sâu, khi mới đăng cơ, thù trong giặc ngoài rất nhiều. Vì bảo vệ ngai vàng, thủ đoạn của hắn vô cùng độc ác, vây cánh của hắn cũng toàn những kẻ lạm dụng trọng hình, thủ đoạn tàn nhẫn. 10 năm trước, Kinh Triệu Doãn Lương Khánh là Chi Châu Cảnh Châu, nơi đó có rất nhiều phú hào cường thế, quan phủ cũng không thể đụng vào. Lương Khánh trọng dụng những kẻ phạm trọng tội, sử dụng bọn chúng tranh đấu với gia tộc Đằng Thị. Hắn vu oan cho Đằng Thị, tàng trữ vũ khí, nuôi tâm tạo phản. Hoàng đế tin là thật, chu di cửu tộc, máu chảy thành sông, thấy chất như núi, khiến người người sợ hãi, kinh hoàng vô cùng. Huyết án Đằng Thị thật sự là oan ức không thể rửa sạch. Lương Khánh từ tháng 9 nhậm chức đến tháng 12, trong 3 tháng ngắn ngủi, toàn bộ Cảnh Châu đều chìm trong bầu không khí hoảng loạn. Giết người đối với Lương Khánh chỉ là chuyện như cơm bữa. Xương cốt của bá tánh vô tội chất thành đống, tạo thành bậc thang cho hắn leo lên. Chiến tích lẫy lừng của hắn được hoàng đế ca ngợi, đặc cách triệu hắn về kinh, quản lý trị an trong kinh thành. Lương Khánh vô cùng xảo quyệt, đối với quan lại thì lung lạc lấy lòng, đối với dân chúng thì tàn sát răn đe. Hắn tuyển chọn những tên đa nghi độc ác làm chó săn, lén lút giám thị nhất cử nhất động của bá tánh, tìm kiếm cơ hội thăng chức bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu. Hầu ra là muốn vu oan giáo họa cho ta. Nụ cười của nàng mang theo 3 phần trào phúng. Tiêu Quan Tuyết nhướng mày. Chỉ cần ngươi xin tha, bọn họ sẽ lập tức thả ngươi. Ngày nào ngươi còn chưa cúi đầu thì ngày đó còn ở lại trong lao ngục. Nói với Lương Khánh, không được để nàng ta chết. Xem đi, đây chính là trò đùa của Tiêu Quan Tuyết. Bây giờ hắn sẽ đưa nàng đến nơi của một tên đồ tể. Tiêu Quan Tuyết đắm mình dưới ánh trăng, trên mặt mang theo nụ cười cao ngạo. Giang Tiểu Lâu nghiêm túc nhìn hắn, nàng muốn nhìn thật kỹ gương mặt này, vĩnh viễn phải nhớ kỹ hắn. Đây là một trận đánh cược sinh tử, cuối cùng ai sẽ là người thắng?